Là một tập nữa trong series Glam Skin Up rồi. Và trong series này thì mình sẽ chia sẻ tất tần tật những câu chuyện làm đẹp của mình. Mình thì là một người rất là thích hoa, vậy nên hôm nay mình sẽ chia sẻ cũng như là review một chút về dòng son mà mình đang cực kỳ thích ở thời điểm này. Nó được lấy cảm hứng từ những cánh hoa, đó chính là dòng son Gu Dior Ultra Care. Mình thì rất là vui khi mà được sở hữu 6 em son này trên tay. Vậy nên hôm nay chúng mình hãy cùng xem thử xem là dòng son này có gì đặc biệt nhé. Đầu tiên thì là em son này được ra mắt dưới hai dạng, son thỏi và son kem. Theo mình được biết thì dòng son này của Dior luôn chú trọng đến dưỡng ẩm và chăm sóc cho làn da môi. Vậy nên chiết xuất của em này gồm có dầu hạt cải camelin này, dầu jojoba, dầu hoa cam, shea butter và dầu hạnh nhân. Và đặc biệt là sẽ thích hợp cho mùa thu đông này khi mà không khí khô, đôi môi của chúng mình sẽ cần nhiều dưỡng ẩm hơn và cần nâng niu hơn. Tiếp theo thì phải nhắc đến màu sắc của son này rất là đa dạng và phù hợp với mọi tông da. Bây giờ thì mình sẽ xem màu son 707 trước nhá. Và có một điểm mình rất thích ở thỏi son này mà mình muốn show cho các bạn xem. Đó chính là chữ CD Signature của Dior được dập trắng ở trên thỏi son này. Và ngoài cái việc tăng tính thẩm mỹ cho son thì đây cũng chính là lớp dưỡng, giúp cho cái lớp finish của đôi môi có lấp lánh ánh ngọc trai rất là hay. Bây giờ thì mình sẽ test thử lên tay nhá. Lâu lắm mới làm cái việc này. Mới đánh lên tay thôi mà đã cảm nhận được cái chất son rất là mềm mịn. Và mình cũng thấy được là đánh xong thì nó có một cái lớp dưỡng ánh ngọc trai nhẹ nhẹ ở bên trên. Thì mình sẽ đánh lên môi để xem màu son nó lên như thế nào nhá. Và sau khi đánh xong thì mình phải công nhận là son rất là mềm và nhiều dưỡng. Đánh xong môi không bị khô một tí nào luôn, mà lên màu cũng rất chuẩn nữa. Và mình thấy là màu đỏ cam này rất dễ phù hợp với nhiều tông da và mọi lứa tuổi. Bây giờ thì mình sẽ thử xem son kem xem có khác gì không nhé. Và đây, màu 707 cũng là màu đỏ cam, bây giờ mình sẽ mở ra nhá. Phải nói là Dior rất tinh tế khi mà làm cái đầu chổi son này cũng giống như là một hình cánh hoa. Với cái đầu chổi son kiểu thuôn dần lên phía trên với một cái đầu nhỏ như thế này thì mình nghĩ là sẽ giúp các bạn đánh son một cách chuẩn xác hơn. Swatch ra tay nhá. Cũng vẫn là màu đỏ cam nhưng mình thấy ở phiên bản son kem này thì chất son có vẻ lý hơn, màu lên cũng rõ hơn nữa. Màu đỏ cam nhưng mà son kem thì mình thấy chất son lì hơn nhưng mà vẫn giữ được độ mềm mịn và không bị khô. Và đặc biệt mình thích là cái đầu chổi son như thế này giúp khi mà mình đánh vào mấy cái khóe môi hoặc là tạo mô hình trái tim thì sẽ dễ dàng hơn rất nhiều. Và màu tiếp theo sẽ là màu 808. Màu 808 là màu đỏ hồng nhưng mà hơi thiên về hồng lớp một chút. Mình nghĩ là màu này rất là dễ đánh và sẽ nhiều bạn nữ thích đấy. Bây giờ sẽ đánh lên môi nhé. Mình nghĩ là mình sẽ hơi thiên vị cái màu son này hơn một chút xíu. Tại vì mình rất thích cái thỏi son này. Khi mà đánh lên môi mình trông rất là hợp. Và mình nghĩ là đây sẽ là thỏi son mà mình đánh hàng ngày luôn. Vô cùng thơm và mềm mịn. Bây giờ sẽ đánh thỏi 808 ra tay nhá. Màu 808 ở chất son kem thì nó lên màu đậm hơn một chút xíu so với thỏi son thỏi. Hình như lâu lắm rồi mình mới đánh một thỏi son nào mà mình ưng cái màu sắc đấy như vậy. Nó là màu đỏ hồng nhưng mà không quá đậm, nhưng mà vẫn rất tự nhiên và cực kỳ hợp để đi ra ngoài đường. Đây chắc chắn sẽ là màu son xuất hiện nhiều cùng mình trong thời gian tới. Các bạn hãy đợi những bức ảnh nhé. Và màu son cuối cùng chính là màu 999 của Dior. Bạn nào mà mê son đỏ thì không thể nào mà không biết đến cái màu 999 huyền thoại này được. Bây giờ mình sẽ đánh thử ra tay xem nó có khác gì cái phiên bản cũ không nhé. Màu son 999 này là màu đỏ của một cánh hồng đích thực. Và mình thấy là nó vừa mang lại một sự nữ tính mà vẫn có một chút nét gì đó cổ điển. Sau
khi đánh xong thì mình phải công nhận là màu son 999 của Dior Ultra Care này là một phiên bản update hơn của phiên bản truyền thống. Chính bởi vì cái lớp lõi CD màu trắng sẽ khiến cho đôi môi mình kiểu căng bóng và bắt mắt hơn. Mình là một người lâu lâu mới đánh son đỏ một lần thôi, chỉ khi nào mà đi sự kiện. Nhưng mà riêng màu son 999 này thì mình nghĩ là mình có thể dùng khi mà đi ra ngoài đường được luôn. Tại vì cái màu son nó không bị kiểu quá nổi bật, nhưng mà khi đánh xong thì khiến mặt kiểu sáng lên và răng cũng trắng hơn nữa. Và cây son cuối cùng đó chính là màu 999 ở phiên bản son kem. Uầy, trông y hệt với cái cánh hoa hồng luôn ý. Vẫn là sắc đỏ của màu 999 nhưng mà ở son kem thì nó kiểu lý hơn một chút. Nhưng mà yên tâm là vẫn mềm môi nhá. Đầu tiên là màu đẹp này, bền màu và rất dễ sử dụng ở cả hai phiên bản là son kem và son thỏi. Và cuối cùng, quan trọng nhất đó chính là rất là nhiều dưỡng, khiến mình vô cùng thoải mái khi mà sử dụng. Và dòng son này cũng đánh dấu cho việc lần đầu tiên Dior đưa các tinh chất dầu dưỡng từ các loài hoa vào son. Và các bạn hãy tự mình trải nghiệm và hãy comment ở bên dưới cho mình biết cảm nhận của các bạn sau khi trải nghiệm cái dòng son này của Dior nhé. Còn bây giờ thì bye bye, hẹn gặp lại các bạn trong những tập Glasina tiếp theo.